Các con Sang lúc nào cũng tôn thờ những chú mèo lên thành đại boss vì có vẻ mặt lạnh lùng, có lúc cáu kỉnh, thích thì cào cấu vô cớ cho chủ nhân có xung xoe, định bợ thì vẫn tỏ ra bất cần kiểu là ta đây là nhất. Thế nhưng thì khi động đến bộ lông hay ngoại hình của những chú mèo thì ta đã không còn dáng vẻ đó nữa mà thay vào đó là sự tủi thân đến tột cùng. Được biết thì chú mèo bị chủ cào sạch lông đến nỗi phát quạo đó là Chen Shou đến từ Đài Loan. Hóa ra là chú mèo không phải lúc nào cũng lạnh lùng, bất cần đời mà biết tủi thân tội nghiệp. Được biết thì chú mèo này được chủ nhân đưa đi cạo lông để thay đổi phong cách, cũng như giúp nó làm mát cơ thể vì bộ lông quá dài. Thế nhưng dường như nhận thức được về cái đẹp giữa con Sang và đại boss có phần khác nhau, khi chủ nhân thì thấy thật phong cách. Còn chú mèo thì khi nhìn vào gương đã bị rất sốc, khi chú mèo bị cạo sạch lông chỉ còn một nhúm ở trên đầu và đuôi. Điều này đã khiến mèo ta cảm thấy cuộc đời chẳng còn gì là niềm vui và thú vị. Đang là một con mèo với bộ lông mượt mà, đi quyến rũ các cô mèo khác thì giờ đây chú mèo cảm thấy vô cùng tự ti về ngoại hình kém đẹp trai của mình. Chú mèo buồn bã quay mặt vào tường. Sau khi bị cạo lông mà không được hỏi ý kiến thì đã quay lưng với cả thế giới. Nhưng nghĩ động vật nào mà không có cảm xúc, tùy tiện định hình theo phong cách cho chúng. Hy vọng bộ lông của chú mèo này sẽ sớm được dài ra như bình thường. Nếu không thì không biết mèo ta còn sang chấn tâm lý đến khi nào nữa.